Về nội dung 6, chúng ta đề cập đến nguyên nhân thắng lợi, ý nghĩa lịch sử và bài học kinh nghiệm của cách mạng tháng 8 năm 1945. Trước hết một nhỏ, đó là nguyên nhân thắng lợi. Thì khi chúng ta đề cập đến nguyên nhân thắng lợi của cách mạng tháng 8 năm 1945 thì trước hết chúng ta sẽ xét nguyên nhân chủ quan A nhỏ. A nhỏ đó là nguyên nhân chủ quan. Về nguyên nhân chủ quan thì các em lưu ý cho cô có 3 nguyên nhân chủ quan và có quyết định đến thắng lợi của cuộc cách mạng tháng 8 năm 1945. Thứ nhất là về phía nhân dân. Về phía nhân dân ta, rõ ràng là nhân dân ta đã phát huy cao độ truyền thống yêu nước, tinh thần đoàn kết, quyết tâm đấu tranh chống giặc ngoại xâm để giữ vững đem lại cái nền độc lập tự do cho nhân dân. Và đồng thời chính cái việc đó là bị áp bức bóc lột nặng nề, đời sống nhân dân vô cùng cực khổ, mà đặc biệt chúng ta chịu 2 tầng áp bức bóc lột của Nhật và Pháp trong cái thời kỳ khi Nhật nhảy vào xâm lược Đông Dương, và sau khi Nhật làm đảo chính Pháp thì chúng ta chịu cái tầng áp bức bóc lột của Nhật, làm cho đời sống nhân dân ngày càng cực khổ. Và chính trong cái điều kiện hoàn cảnh cực khổ, cái điều kiện đời sống nhân dân cực khổ như vậy, nó tạo ra mâu thuẫn giữa quần chúng nhân dân với kẻ thù ngày càng gay gắt. Vì vậy mà khi Đảng và Mặt trận Việt Minh đã phất cao cái ngọn cờ đấu tranh cứu nước, cứu Đảng, thì đồng loạt nhân dân ta đã nhất tề đứng lên nổi dậy để cứu nước, cứu nhà. Vì vậy có thể nói cái nguyên nhân đầu tiên chúng ta đề cập đó là về phía nhân dân. Nhân dân ta có cái tinh thần yêu nước, có quyết tâm và có tinh thần đoàn kết đấu tranh chống giặc ngoại xâm. Thứ hai, nguyên nhân thứ hai đó là về phía Đảng. Về phía Đảng. Thế thì về phía Đảng, Đảng ta đứng đầu là Chủ tịch Hồ Chí Minh đã đề ra được đường lối cách mạng đúng đắn, đã vận dụng linh hoạt, sáng tạo chủ nghĩa Mác Lênin vào hoàn cảnh cụ thể của Việt Nam, đã lãnh đạo nhân dân xây dựng chuẩn bị lực lượng chính trị, lực lượng vũ trang, căn cứ địa cách mạng, đã trải qua các cuộc tập dượt lần thứ nhất, lần thứ hai, lần thứ ba, trải qua 15 năm, tức là cái quá trình chuẩn bị kéo dài tới tận 15 năm. Mỗi phong trào, mỗi một cuộc tập dượt là một cuộc diễn tập cho cách mạng tháng 8 năm 1945. Và cô lưu ý với các em chỗ này, Đảng, lãnh đạo, quần chúng nhân dân nổi dậy giành chính quyền chính là nguyên nhân bao trùm lên các nguyên nhân khác. Thứ ba, về thời cơ. Về thời cơ của cuộc cách mạng tháng 8 năm 1945 thì trong những ngày khởi nghĩa, toàn Đảng toàn dân có quyết tâm khởi nghĩa cao, linh hoạt sáng tạo, dự đoán đúng tình hình, chờ đón thời cơ, và quan trọng là khi thời cơ đến ta đã biết chớp thời cơ để phát động lệnh tổng khởi nghĩa giành chính quyền cho cả nước. Đó là 3 nguyên nhân chủ quan. Thứ nhất là về phía nhân dân, thứ hai là về phía Đảng, thứ ba đó là việc ta đã chớp được thời cơ và phát động lệnh tổng khởi nghĩa giành chính quyền khi thời cơ đến. B nhỏ đó là nguyên nhân khách quan. B nhỏ đó là nguyên nhân khách quan. Thế thì về nguyên nhân khách quan, cách mạng tháng 8 đã nổ ra và giành được thắng lợi. Thứ nhất đó là nhờ có chiến thắng của Liên Xô và phe đồng minh đã đánh bại được chủ nghĩa phát xít. Em lưu ý cho cô chỗ này. Nhờ có chiến thắng của Liên Xô và phe đồng minh trong việc là đánh bại chủ nghĩa phát xít. Thứ hai, các em còn nhớ ngày 15 tháng 8 năm 1945 thì Nhật đã đầu hàng đồng minh vô điều kiện. Khi kẻ thù chính của chúng ta đang gục ngã và kẻ thù trực tiếp là Nhật ở Đông Dương của bọn tay sai Trần Trọng Kim thì đã suy yếu cực độ, hoang mang tê liệt. Và khi đó thì quân đồng minh lại chưa kịp kéo vào Đông Dương. Rất may ở chỗ đó là quân đồng minh lúc này chưa kịp kéo vào Đông Dương. Đó là một khoảng thời gian, cơ hội ngàn năm có một để chúng ta tận dụng và chớp cái khoảng thời gian đó để phát động lệnh tổng khởi nghĩa giành chính quyền khi thời cơ đến. Nếu như qua ngày 28 tháng 8 năm 1945 thì thời cơ không còn nữa. Vì vậy chúng ta phải chớp cái khoảng thời gian đó và phát động lệnh tổng khởi nghĩa và giành chính quyền chỉ trong một khoảng thời gian nhất định mà thôi. Đó chính là cái điều kiện khách quan mà lúc này quân đồng minh đã đánh bại chủ nghĩa phát xít. Và thứ hai đó là quân đồng minh lại chưa kịp kéo vào Đông Dương. Đó chính là cái cơ hội thời cơ ngàn năm có một, cái điều kiện khách quan tạo lên thắng lợi của cuộc cách mạng tháng 8 năm 1945. Thứ hai là về ý nghĩa. Ý nghĩa của cách mạng tháng 8 năm 1945 thì thứ nhất
đó là đối với trong nước. Ý nghĩa của cách mạng tháng 8 năm 1945 thì các em biết rằng là khi cách mạng tháng 8 nổ ra và giành được thắng lợi thì chúng ta đã cái sự kiện đó là có ý nghĩa vô cùng to lớn đối với trong nước và đối với quốc tế. Vậy thì trong nước các em lưu ý cho cô những cái ý nghĩa quan trọng gì? Thứ nhất là nó sự kiện cách mạng tháng 8 nổ ra và giành được thắng lợi, nó đã phá tan 2 tầng xiềng xích nô lệ của Nhật và Pháp, lật nhào ngai vàng phong kiến ngự trị ngót chục thế kỷ trên đất nước ta mà lập nên nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa. Có nghĩa rằng là gì? Cách mạng tháng 8 nó đã đánh đổ 2 tầng xiềng xích nô lệ của Nhật và Pháp, lật nhào ngai vàng phong kiến ngự trị, giải quyết được cả cách mạng, một nhiệm vụ dân tộc và nhiệm vụ dân chủ của nhân dân ta, và lập nên nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa. Nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa chính là nhà nước của dân, do dân và vì dân. Thứ hai, đó là đưa đất nước ta từ thân phận thuộc địa trở thành một nước độc lập, tự do, và dân ta từ địa vị đó là nô lệ lên địa vị làm chủ đất nước. Đây là một trong những cái ý nghĩa vô cùng quan trọng đối với nhân dân ta, tức là đưa thân phận của nhân dân ta từ nô lệ lên địa vị làm chủ đất nước, tức là thành lập được nhà nước của dân, do dân và vì dân. Và thứ ba, ý nghĩa thứ ba là qua cái sự kiện cách mạng tháng 8 năm 1945 thì nó đã đánh dấu cái bước phát triển nhảy vọt của cách mạng Việt Nam. Đánh dấu bước phát triển nhảy vọt của cách mạng Việt Nam thể hiện ở chỗ nào? Thể hiện ở cái chỗ là từ sau cách mạng tháng 8 năm 1945 nổ ra và thành công thì nó đã mở đầu cho kỷ nguyên mới của dân tộc ta, đó là kỷ nguyên độc lập, tự do, giải phóng dân tộc gắn liền với giải phóng xã hội ở đất nước ta. Có nghĩa rằng nó mở ra một cái thời kỳ mới, đó là thời kỳ độc lập, tự do và nhân dân làm chủ đất nước. Đó chính là 3 cái ý nghĩa vô cùng to lớn đối với nước ta. Thứ hai, B nhỏ là đối với thế giới. Thì cách mạng tháng 8 là có ý nghĩa như thế nào? Thì đối với thế giới, thứ nhất là nó góp phần vào thắng lợi của phe đồng minh trong cuộc chiến tranh chống lại chủ nghĩa phát xít trong chiến tranh thế giới thứ hai, bảo vệ nền hòa bình thế giới. Thì cái điều này rất là rõ ràng, chúng ta có thể thấy rằng là cách mạng tháng 8 nổ ra nó đã góp phần vào việc đánh bại chủ nghĩa phát xít, mà cụ thể đó là phát xít Nhật, góp phần vào thắng lợi của phe phát xít trong việc chống lại, góp phần vào thắng lợi của phe đồng minh trong việc chống lại chủ nghĩa phát xít trong chiến tranh thế giới thứ hai. Và thứ hai, nó góp phần làm suy yếu và thu hẹp hệ thống thuộc địa của chủ nghĩa đế quốc. Và thứ ba, đặc biệt là nó có tác dụng cổ vũ mạnh mẽ đối với phong trào đấu tranh giải phóng dân tộc của nhân dân các nước châu Á và châu Phi. Nó có ảnh hưởng trực tiếp tới hai cuộc cách mạng, đó là cách mạng ở Lào và cách mạng Campuchia. Đó chính là ý nghĩa lịch sử của cách mạng tháng 8 năm 1945 đối với trong nước và đối với thế giới. 3 nhỏ là bài học kinh nghiệm. Bài học kinh nghiệm của cách mạng tháng 8 năm 1945. Khi cách mạng tháng 8 nổ ra và giành được thắng lợi, nó đã để lại những cái bài học kinh nghiệm vô cùng quý báu. Thứ nhất, đó là bài học đầu tiên, đó là bài học về chỉ đạo chiến lược. Bài học đầu tiên đó là bài học về chỉ đạo chiến lược. Các em biết rằng là Đảng đã vận dụng, Đảng của chúng ta đứng đầu là Chủ tịch Hồ Chí Minh thì đã vận dụng linh hoạt, sáng tạo chủ nghĩa Mác Lênin vào cái điều kiện hoàn cảnh thực tiễn ở Việt Nam, nắm bắt diễn biến tình hình. Khi mà đã vận dụng cái chủ nghĩa Mác Lênin vào hoàn cảnh cụ thể ở Việt Nam, nhưng vẫn phải nắm bắt được cái tình hình thế giới trong nước để thay đổi chủ trương sao cho phù hợp. Các em biết là hồi trước cái hoàn cảnh lịch sử của thời kỳ 30-31 thì chủ trương đấu tranh của Đảng lại khác. Sang đến thời kỳ 36-39, khi tình hình thế giới có sự thay đổi thì Đảng lại vận dụng và thay đổi cái chủ trương đấu tranh sao cho phù hợp với cái hoàn cảnh đó. Sang đến giai đoạn 39-45, khi mà chiến tranh thế giới thứ hai bùng nổ thì Đảng của chúng ta đã vận dụng sáng tạo chủ nghĩa Mác Lênin và đề ra cái chủ trương đấu tranh mới sao cho phù hợp với hoàn cảnh thực tiễn của cách mạng Việt Nam và phù hợp với hoàn cảnh tình hình thế giới lúc bấy giờ. Đó là đặt vấn đề giải phóng dân tộc lên hàng đầu. Bài học kinh nghiệm thứ hai chính là về việc xây dựng lực lượng. Bài học kinh nghiệm thứ hai chính là việc xây dựng lực lượng. Thì cái việc xây dựng lực lượng thì qua cái cuộc
tổng khởi nghĩa tháng 8 năm 1945, các em biết là cái quá trình xây dựng và chuẩn bị lực lượng của chúng ta kéo dài trong vòng 15 năm. Và cái việc tập hợp tổ chức đoàn kết các lực lượng cách mạng trong một mặt trận thống nhất, rộng rãi, tạo lên một cái sức mạnh toàn dân, phân hóa và cô lập cao độ kẻ thù và tay sai trong việc chống lại và đánh đổ chúng. Các em biết rằng qua từng thời kỳ, qua từng giai đoạn thì Đảng ta đã chủ trương thành lập mặt trận dân tộc khác nhau, 30, 31, 36, 39 và 3945. Và đến 3945 thì chúng ta chủ trương, đến trong hội nghị Ban chấp hành Trung ương lần thứ 8 tháng 5 năm 1941 thì chúng ta chủ trương thành lập một cái mặt trận dân tộc rộng rãi, đó là mặt trận Việt Minh. Mặt trận Việt Minh hay còn gọi là mặt trận Việt Nam độc lập đồng minh, để tập hợp đông đảo toàn thể nhân dân ta trong cuộc đấu tranh, để đoàn kết nhân dân ta trong cuộc đấu tranh chống lại kẻ thù, đó là chống lại chủ nghĩa đế quốc, chống lại chủ nghĩa phát xít, chống lại giặc ngoại xâm, để bảo vệ và giữ vững nền độc lập của dân tộc ta. Và cái bài học cuối cùng đó là bài học về phương pháp cách mạng. Bài học về phương pháp cách mạng, hãy biết rằng là phương pháp cách mạng được đề ra trong cách mạng tháng 8 thì nó đã trải qua từng giai đoạn. Trong cách mạng tháng 8 thì chúng ta sử dụng bạo lực cách mạng của quần chúng nhân dân kết hợp với lực lượng chính trị, lực lượng vũ trang, kết hợp đấu tranh chính trị với đấu tranh vũ trang, và đi từ khởi nghĩa từng phần trong từng địa phương rồi mới tiến lên tổng khởi nghĩa giành chính quyền trong cả nước. Các em lưu ý, phương pháp cách mạng rõ ràng là chúng ta đề ra cái phương pháp đó là đi từ khởi nghĩa từng phần trong từng địa phương rồi mới tiến lên tổng khởi nghĩa giành chính quyền trong cả nước. Nhưng cái phương pháp quan trọng đó là chúng ta tiến hành đấu tranh vũ trang để giành chính quyền, đấu tranh vũ trang để giành chính quyền và phát triển cái đội du kích ở nông thôn, và chốc cái thời cơ tổng khởi nghĩa giành chính quyền khi thời cơ đến. Đó chính là cái phương pháp cách mạng chúng ta sử dụng, đó là phương pháp bạo lực vũ trang. Nhưng bạo lực vũ trang đó là sử dụng chủ yếu lực lượng, đó là lực lượng chính trị và lực lượng vũ trang của quần chúng nhân dân, và phát động lệnh tổng khởi nghĩa giành chính quyền khi mà thời cơ đến. Đó chính là bài học kinh nghiệm, đó là bài học về chỉ đạo chiến lược, bài học về xây dựng lực lượng và bài học về phương pháp đấu tranh. Như vậy cô đã hướng dẫn các em tìm hiểu 6 nội dung của giai đoạn lịch sử từ 1939 đến 1945. Và trong 6 nội dung này chúng ta lần lượt đã đi tìm hiểu về hoàn cảnh lịch sử, về chủ trương đấu tranh của Đảng, về việc xây dựng chuẩn bị lực lượng, về việc tổng khởi nghĩa tháng 8 năm 1945, đi từ khởi nghĩa từng phần, từ cao trào kháng Nhật cứu nước rồi tiến lên tổng khởi nghĩa giành chính quyền khi thời cơ đến, về việc thành lập nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa, và về ý nghĩa lịch sử, bài học kinh nghiệm, nguyên nhân thắng lợi của cách mạng tháng 8 năm 1945. Như vậy, bài học của chúng ta đến đây là kết thúc. Hẹn gặp lại các em ở giai đoạn lịch sử Việt Nam tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại các em.